Chào các anh chị và các bạn, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình. Đầu năm mới Ất Tỵ, mến chúc các anh chị, các bạn và gia đình một năm mới nhiều sức khỏe, hạnh phúc và bình an. Đây là máy in mình dùng ở nhà, sau khi đã loại trừ hư hỏng có thể từ hột mực. Mình nghĩ tiếng kêu là do bộ phận sấy của máy in đang có vấn đề, vì vậy, hôm nay, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tháo cụm sấy Canon 2900 ra để kiểm tra nhé. Và để video không quá dài, mình sẽ tua nhanh qua một số công đoạn tháo lắp vỏ máy. Đây là cụm sấy của Canon 2900. Ở vị trí đầu trục của lô ép, có đám bụi bám ở đầu trục, có thể do bạc đỡ lô ép bị mài mòn, rơi ra. Hãy kiểm tra đôi bạc đỡ. Đôi bạc đỡ này rất mòn rồi và nó là nguyên nhân gây ra tiếng kêu to của máy khi vận hành, cần phải thay đôi bạc đỡ mới. Đưa bạc đỡ vào đúng vị trí, nhỏ chút dầu silicon vào hai đầu trục của lô ép, nhớ là dùng loại dầu chịu nhiệt nhé. Bây giờ, hãy lắp lại cụm phim nhiệt sấy vào đúng vị trí.
khi lắp cuộn sấy trở lại máy, hãy dùng tay quay bánh răng lô ép vài vòng để xem lô ép dẫn động phim sấy quay theo đã chính xác chưa. Hãy đi lại dây gọn gàng. Sau đó, lắp cuộn sấy trở lại máy. Đi gọn dây, cắm lại các jack điện. Nếu đây là lần đầu bạn làm việc này, hãy chụp vài tấm ảnh về vị trí, các chi tiết hay các công đoạn trước khi tháo ra. Để khi lắp lại, mọi chuyện sẽ dễ dàng hơn. Lắp lại các ốp, vỏ máy rồi in thử nhé. Máy đã hoạt động tốt trở lại. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ sau.